Máy cấy lúa mini đang trở thành lựa chọn phổ biến cho các hộ nông dân nhờ tính linh hoạt và hiệu quả kinh tế cao. Với thiết kế nhỏ gọn, linh hoạt trên mọi địa hình từ ruộng trũng đến ruộng khô. Công suất làm việc gấp 6 đến 10 lao động thủ công. Máy có nhiều size phù hợp với vùng đất canh tác khác nhau. Khoảng cách hàng cố định giúp lúa đón ánh sáng và dưỡng chất tối ưu, giảm thiểu sâu bệnh. Máy sử dụng động cơ xăng 4 thì mạnh mẽ, tiết kiệm nhiên liệu. Có thể tùy chỉnh linh hoạt độ sâu, khóm to hoặc nhỏ để phù hợp với từng loại đất và giống lúa. Máy có thể cấy được mạ khay, mạ gieo trên nền bê tông, sân gạch hoặc nền đất. Dễ sử dụng, vận hành êm ái chỉ với một người điều khiển, khoảng cách cây đều nhau, giúp lúa bén rễ nhanh và phát triển đồng đều. Việc áp dụng máy cấy mini là bước đi thiết thực để cơ giới hóa nông nghiệp, đặc biệt là tại các vùng canh tác nhỏ lẻ. Các bác có thể vào YouTube tìm máy cấy Thanh Phong để tham khảo thêm.